Xin chào các anh, lại là em Sơn Khối Zippo đây. Xin cảm ơn các anh đã thương mến luôn theo dõi những sản phẩm bên shop của em. Thì em cũng ít đăng bài, lý do là công việc chính. Thì công việc chính vẫn nuôi sống hàng ngày thì tập trung vào nó nhiều hơn. Đam mê thì có thể là gác lại cũng vài ngày mới có thể đăng được. Thì hôm nay em gửi đến các anh 10 mẫu Zippo, thì các anh xem tham khảo, ưng mắt và giá hợp túi tiền thì ủng hộ shop em ha. Thì em lên mã đầu tiên. Mẫu số 1 là một mẫu lắc cây bạc, được cắt ăn mòn axit, chủ đề Zippo full mặt, số limited là 0427. Lớp keo có phôi pha hết các anh, phôi pha nhẹ ở mặt trước và mặt sau. Thì đây là một mẫu mọc ngược sản xuất vào năm 94. Tình trạng thì trên ốc có vết cắn nhẹ ha, và trên ốc có một vết châm kim. Sử dụng guộc năm 94, chung 5 vỏ. Âm thanh khá là vang ha các anh. Thì mẫu số 1 có giá là 850. Các anh ưng mắt chốt đơn thì chụp màn hình gửi qua Zalo cho em nha. Mẫu số 1 giá 850. Mẫu số 2 là một mẫu Solid Brass đồng zin, được sản xuất vào năm 2016. Vintage 1937, đầu bằng đít bằng ha. Chủ đề là trơn hai mặt. Tình trạng thì có một vết châm kim nhẹ. Ngoài ra thì tổng thể là đẹp keng ha. Sử dụng ruột 216, chung 5 vỏ. Rồi. Âm hay. Thì mẫu số 2 có giá là 650. Một mẫu Vintage Solid Brass ha. Mẫu số 2 giá 650. Em lên mẫu tiếp theo. Mẫu số 3 là một mẫu chrome phây xước trơn hai mặt, một ngược sản xuất vào năm 92, 8 la mã hết các anh. Tình trạng thì ở trên nắp thì có vết châm kim nhẹ thôi. Và một đáy thì có những vết li ti khá là nhỏ.
Sử dụng ruột M giai đoạn năm 8893. Âm thanh cũng khá là hay. Và bánh xe bén thì mẫu số 3 có giá là 600. Mẫu số 3 giá 600k. Em lên mẫu tiếp theo. Mẫu số 4 là một mẫu chrome HB, chrome bóng. Chủ đề được cắt ăn mòn axit đổ sơn zin hãng tàu DDH-144. Thì đây là tàu khu trục hàng hải của Nhật Bản. Dòng nội địa Mỹ, sản xuất vào năm 2000, một giao thời ha. Tình trạng thì trên nắp có một cái vết cấn. Và một đáy thì có vết châm kim khá là nhẹ thôi. Và sử dụng ruột 2016 La Mã, trùng 5 vỏ. Âm hay, bánh xe bén. Mẫu số 4 có giá là 1001 ha các anh. Mẫu số 4 giá 1001. Mẫu số 4 giá 1001. Em lên mẫu tiếp theo. Mẫu tiếp theo là một mẫu mạ vàng trắng platinum có tin ha. Được design 2 sọc mặt trước và sau luôn ha. Được sản xuất vào năm 2013. Tình trạng thì trên nắp có một cái vết cấn nè, châm kim và cấn nha. Một đáy có vết châm kim và cấn luôn. Sử dụng ruột 2013, trùng 5 vỏ. Âm khá là vang ha. Thì mẫu số 5 có giá là 450. Mẫu số 5 giá 450. Lên mẫu tiếp theo, mẫu số 6. Mẫu số 6 là một mẫu chrome phay xước. Chủ đề về khắc ăn mòn, chủ đề đảo Guam hết các anh. Dòng nội địa Mỹ, sản xuất vào năm 90. Một ngược nội địa Mỹ, sản xuất năm 90. Tình trạng thì có một vết châm kim nhẹ ở nắp thôi. Ngoài ra thì tổng thể còn đẹp keng nha.
Sử dụng ruột mờ giai đoạn năm 88-93. Âm hay và bánh xe bén. Mẫu số 6 có giá là 750. Mẫu số 6 giá 750. Mẫu số 6 giá 750. Lên mẫu tiếp theo. Mẫu tiếp theo cũng là một mẫu chrome phay xước. Chủ đề về đây là quốc dương của đảo Hawaii, tượng đài của quốc dương ha. Được sản xuất vào năm 1999, 15 La Mã. Tình trạng thì có cấn và dâm kim ở nắp. Một đáy cũng có vết cấn và dâm kim ha. Và bên này luôn ạ. Sử dụng ruột năm 2000, 16 La Mã năm 2000. Lệch 1 năm ha. Âm thanh hay và bánh xe bén. Thì mẫu số 7. Mẫu số 7 có giá là 600. Mẫu số 7 giá 600. Rồi, em lên mẫu tiếp theo. Mẫu tiếp theo là một mẫu Vintage mạ bạc đang lên nước. Đây là mẫu zip đang lên nước nha các anh, chứ không phải là nó bị kiểu như bị oxy hóa lên nước tay ấy. Chứ không phải là nó bị như thế này, nó bị đen như thế này đâu nha. Đang lên nước rất là đều luôn. Đây là chủ đề kiểu vân rợn sóng hai mặt, khá là đẹp ha. Được sản xuất vào năm 1992, 8 La Mã, Vintage, đầu bằng đít bằng. Tình trạng thì đây là một mẫu zip đẹp ken luôn, không có dâm kim cắn mớp gì hết ha. Tổng thể là đẹp ken. Xem ruột bên trong. Thì ruột bên trong thì ruột gõ 5, năm 92, 8 La Mã rõ 5 luôn. Ruột cũng còn khá là đẹp. Mẫu này thì có giá là 900 hết các anh. Một mẫu Vintage đang lên nước khá là đẹp luôn. Tổng thể là đẹp ken. Mẫu này thì giá 900, mẫu số 8, 900k. Em lên mẫu tiếp theo. Mẫu tiếp theo là một mẫu phủ sơn tĩnh điện đen, cốt đồng, sản xuất năm 2005. Phủ sơn đen ha. Tình trạng thì đã qua sử dụng, có phôi pha lớp sơn và cũng có dâm kim ha, cấn ở một đáy.
Sử dụng ruột 205. Ruột còn khá là dơ ha. Đây là dính keo hay sao chứ em cũng có vệ sinh lại, nhưng mà đây có thể là dính keo cho nên là em đã vệ sinh không ra. Bên trong thì quan trọng là nó trùng năm và lên lửa tốt thôi. Âm thanh hay và bánh xe bén thì mẫu số 9 có giá là 500 ha. Một số 9 giá 500. Dạ, một số 9 giá 500. Rồi em lên mẫu tiếp theo. Mẫu số 10. Mẫu số 10 là một mẫu mạ bạc. Chủ đề được khắc ăn mòn đổ sơn. Một loại hoa ha. 3 bông hoa. Khắc ăn mòn đổ sơn zin hãng nha các anh. Không phải là hàng design tại Việt Nam. Những mẫu zip mà em có thể làm cho khách, hoặc là có design lên, hoặc là tình trạng của nó như thế nào thì em cũng vẫn sẽ thông tin rõ đến các anh, để khi các anh có chơi nhận hàng thì anh em mình cũng không có thắc mắc, hoặc là nếu em có gian dối trong cái việc mà buôn bán thì sau này các anh phát hiện ra thì em cũng mất uy tín. Nên lý do là em sẽ nói rõ thông tin của mình, thông tin sản phẩm của mình. Có thay bánh xe, thay là có thay lưỡi gà, thay hàng có lên độ chủ đề gì đó thì em sẽ nói rõ khi giới thiệu thông tin sản phẩm ha. Thì đây là một mẫu dép sản xuất năm 99. Nước mà bạc còn nguyên hết á, nước mà bạc còn khá là đẹp. Tình trạng thì lớp keo mạ bạc có phôi pha ở cái góc mép nắp, nhưng tổng thể thì không có dâm kim hay là cắn mớp gì ha. Và sử dụng ruột 99 trùng 5 vỏ. Âm thanh cũng khá là ok ha. Thì mẫu số 10 có giá là 750. Mẫu số 10 giá 750. Rồi em lên mẫu tiếp theo. Mẫu tiếp theo là một mẫu chrome phay xước trơn hai mặt. Được sản xuất vào năm 2004 ha. Vào năm 2004. Tình trạng thì đã qua sử dụng, có cái vết dâm kim cấn ở trên nắp ha. Và ở một đáy. Sử dụng ruột 204 trùng 5 vỏ. Âm khá là vang ha các anh. Mẫu số 11 có giá là 450. Mẫu số 11 giá 450.
em lên mẫu tiếp theo. Mẫu tiếp theo là một mẫu Chrome 4HB, được khắc ăn mòn axit đổ, được khắc ăn mòn axit ha, khắc ăn mòn axit, chủ đề về dấu ấn Hoa Kỳ ha, đại ấn Hoa Kỳ. Nội địa Mỹ, một ngược sản xuất vào năm 95. Mặt sau thì có xước sát và bị mất đấy các anh. Tình trạng của viền thì một đáy có một vết cấn. Sử dụng ruột 95 trùng 5 vỏ ha. Thì đây là một cái chủ đề khá là nhiều anh em chơi, sưu tầm một chủ đề đẹp, nhưng tình trạng zip thì có phôi pha khá là nặng, nên em sẽ sell để các anh mồi thuốc ha, âm thanh hay và bánh xe bán. Thì mẫu số 12 có giá là 600, em sẽ sell để các anh mồi thuốc, giá 600 ha. Mẫu số 12 giá 600. Em Sơn xin gửi đến các anh 12 mẫu của bài viết ngày hôm nay. Thì các anh chưa có hiểu rõ về sản phẩm thì cứ liên hệ trực tiếp để em sẽ tư vấn và hỗ trợ hết các anh. Thì cảm ơn các anh đã xem.